Khi nào hệ thống quản trị doanh nghiệp nên được dùng? Xin chào, hôm nay chúng ta hãy cùng tìm câu trả lời cho hai câu hỏi mà mọi người thường hỏi sau khi họ hiểu sơ về hệ thống ERP. Thứ nhất là công ty hay tổ chức của tôi có cần hệ thống ERP hay không? Thứ hai là khi nào thì công ty hay tổ chức của tôi mới cần hệ thống ERP? Chúng ta sẽ dùng một cái biểu đồ đơn giản để trả lời hai câu hỏi này. Trục dọc thể hiện số quy trình hay là số nhân viên mà một công ty có. Trục ngang thể hiện cho doanh thu hoặc là lợi nhuận của công ty. Ở bên dưới chúng ta có 3 giai đoạn của một công ty, đó là khi mới thành lập startup, khi mở rộng quy mô scale up lên và khi họ đã trưởng thành. Đường màu xanh lá cây gián đoạn này thể hiện cho nhu cầu dùng hệ thống ERP. Thì theo kinh nghiệm của mình, nhu cầu dùng hệ thống ERP của một công ty hoặc tổ chức sẽ tăng theo tỷ lệ thuận với lại số nhân viên và doanh thu mà họ có. Cái nhu cầu này nó sẽ tăng càng lúc càng nhanh sau cái mốc họ trở thành scale up. Vì sao? Vì khi mà một doanh nghiệp mới thành lập thì họ phải dồn hết mọi nguồn lực vào phát triển sản phẩm và tăng doanh thu. Vì do thiếu nguồn lực và vốn nên ít ai nghĩ đến việc phải dùng một hệ thống quản trị mắc tiền. Đến khi họ thành một scale up thì là đã có nhiều nhân viên hơn và nhiều chi phí hơn, thì lúc đó chúng ta phải nghĩ đến việc quản lý và tăng lợi nhuận một cách bền vững. Đó là lý do tại sao mà nhu cầu sẽ tăng vọt từ thời điểm này. Thì đến đây các bạn chắc cũng có thể trả lời được cho câu hỏi thứ nhất là công ty của tôi có cần một hệ thống quản trị doanh nghiệp hay không? Nếu mà các bạn nằm còn trong khoảng này thì chúng ta sẽ thấy là nhu cầu chưa có nhiều và chúng ta chưa cần đến hệ thống. Nhưng khi đến cái giai đoạn vàng này thì đây là thời điểm để chúng ta bắt đầu nghĩ đến việc dùng một hệ thống ERP. Chỉ có ban quản trị hay người đứng đầu của một tổ chức mới có thể trả lời cho câu hỏi khi nào. Vì để trả lời được câu hỏi khi nào, chúng ta trước hết phải trả lời được các câu hỏi sau. Mục tiêu hay là phương châm phát triển của tổ chức hay của công ty là gì? Kế hoạch 3 hoặc 5 năm tới ra sao để đạt được mục tiêu đó? Khi mà chúng ta lên kế hoạch, chúng ta phải nghĩ đến 2 yếu tố nữa là một dự án ERP thường mất ít nhất 1 đến 3 năm đầu tiên là dùng để tìm hiểu, đánh giá và lựa chọn nhà cung cấp ERP và triển khai. Tiếp theo chúng ta phải cần có 1 đến 2 năm để hệ thống được tinh chỉnh hơn. Yếu tố thứ hai chúng ta phải cân nhắc đó là cái ngày go live của một hệ thống ERP nó sẽ không nên trùng với bất cứ một cái dự án lớn nào trong công ty. Câu hỏi cuối cùng là thái độ của toàn tổ chức với công nghệ và thay đổi như thế nào? Cái này nghe qua thì có vẻ đơn giản, nhưng thực ra trong tất cả những cái dự án triển khai hệ thống ERP mà mình từng biết thì đây là cái bước cạn lớn nhất. Thường thì cấp cao nhất là ban quản trị hay là người đứng đầu thì họ có tầm nhìn, thì họ sẽ thấy được là họ sẽ cần một hệ thống ERP, nhưng đó chỉ là một vài người thôi. Đối với nhân viên cấp dưới thì thường nếu mà chúng ta có một đội ngũ nhân viên trẻ thì họ cũng quen với công nghệ hơn, thì họ cũng sẽ không có vấn đề gì khi mà chúng ta muốn thay đổi một hệ thống. Nhưng vấn đề lớn nhất là thường ở cái cấp quản lý ở giữa, thì những người này họ thường lớn tuổi hơn, họ không thích thay đổi. Thì nếu mà trong giai đoạn này chúng ta vẫn còn đang chần chừ, phân vân, chưa quyết định có nâng cấp lên một hệ thống ERP không, thì sẽ đến một lúc nào đó khi mà chúng ta đạt đến cái đỉnh điểm này nè, đằng nào cũng phải nâng cấp. Thì cái đỉnh điểm này nó được thể hiện qua một số ví dụ như sau.
Các phần mềm hiện tại không còn đáp ứng được nhu cầu nội bộ của công ty, như là không có đủ các quy trình hay là báo cáo, hoặc là số người cần sử dụng hệ thống đã vượt quá số lượng người mà hệ thống có thể hỗ trợ. Tiếp theo, chúng ta bắt đầu nhận được các cái lời phàn nàn từ khách hàng hoặc là từ phía nhà cung cấp rằng họ không nhận được hàng họ order, hoặc là không nhận được thanh toán đúng hạn. Thì những cái phàn nàn này sẽ ngăn công ty không thể tăng trưởng thêm được nữa. Cuối cùng là công ty chúng ta sẽ phải làm kiểm toán báo cáo tài chính, phục vụ cho mục đích để lên sàn chứng khoán hoặc là nhận đầu tư từ các cái tổ chức hay là quỹ đầu tư. Hoặc chúng ta chỉ muốn có một hệ thống kiểm toán nội bộ. Các bạn hãy like, subscribe và chia sẻ nếu thấy thông tin bổ ích. Ngoài ra, nếu có nhu cầu được tư vấn cụ thể hơn, hãy liên lạc với mình qua thông tin trên màn hình nhé.